Chào tất cả các bác nha. Hôm nay em sẽ lại giới thiệu cái bộ khoan pin của Ryobi. Cái bộ này thì nhìn nó tương đối là mới các bác ạ, chắc cỡ 95% đấy. Em đoán cỡ 95% thôi, nhưng mà có thể là nó hơn đấy chứ. Bây giờ em sẽ dở máy cho các bác xem. Đây, cái này nó về nó vẫn còn nguyên thùng nguyên hộp các bạn. Cái này thì nó không có búa. Cái này mà chỉ khoan sắt bán vít thôi. Cái này em bóc ra rồi, bóc ra xe máy bên trong rồi. Đây, cái giỏ của nó vẫn còn mới mới, vẫn còn cứng cáp, chưa có vết nhầu lát, chưa có vết nhầu nào. Đây là cái hình thức bên trong của máy này. Trước tiên là một cái cục sạc nhanh này. Đây là cái máy này. Đây. Chưa nhìn thấy cái vết chày nào các bác ạ. Chưa có cái vết chày nào. Cái này thì sản xuất 2017, nhưng mà nó quên nó chưa sử dụng. Không có một vết chảy vết xước bây giờ nào hết, quá mới luôn. Cái này mình gọi 100% cũng được, không sao hết. Ở đây là cục pin. Pin 5.0. Đẹp long lanh luôn. Sản xuất 2017 luôn. Đây là pin 1.5, sản xuất 2017 luôn. Máy nó còn khá là đẹp các bác nhá. Cái này mình nói 100% cũng được, mới 100% cũng không sao hết nha các bác nhá. Tại vì nó không có một cái vết xước vết chảy nào, pin nó vẫn còn quá đẹp. Vì các bác nào có nhu cầu về cái máy này ấy, thì xin vui lòng liên hệ theo số điện thoại 0977 400 500 hoặc 0971 700 800. Và xin chào và hẹn gặp lại các bác trong những video lần sau nhé.